Còn chút gì để nhớ. Tác giả: nhà báo Lê Võ Nguyệt Thương. Giọng đọc: Sơn Tùng. Lời bài hát bập bùng chậm rãi trong nhịp guitar gỗ phát ra từ những chiếc đĩa than thuở nào, quen thuộc quá đỗi. Khi lần thứ hai mình đặt chân tới thành phố này, vào đúng mùa hoa quỳ nở vàng ruộm trên phố núi, có một điều gì như tan chảy. Thành phố vừa quen vừa lạ. Dù mình đã ghé Kon Tum, Tĩnh Lặng, ghé Buôn Mê Thuột, đất đỏ Ba Gian, nhưng chỉ nơi này mới được gọi là phố núi, với đôi mắt Pleiku biển hồ đầy. Ngày xưa lúc còn bé, giữa những năm 80, khi nghe Vũ Khanh hát bài này, mình nghĩ sao có một thành phố buồn, cô đơn và lãng mạn đến thế. Người bản địa xứ này kể rằng Pleiku xưa kia sao mà nhiều sương, buổi sáng 8-9 giờ sương mới tan, còn buổi chiều lạnh đến kinh khủng, nhất là những ngày tháng cuối năm trước Giáng sinh độ vài tuần, nhiều khi xuống dưới 10 độ C. Cái lạnh của phố núi đã ban cho con gái xứ sở này làn da trắng, má hơi hơi đỏ và đôi mắt sáng. Và một điều lạ lùng, ở cao nguyên trung phần này, tất cả các dòng sông đều chảy ngược. Mình cũng đã đến Pleiku vào mùa xuân và mùa Giáng sinh, nhưng thành phố đã không còn lạnh lẽo và sương mù như xưa. Sương mù chỉ vào buổi sớm và chiều tà, ngay cả mùa Giáng sinh cũng chỉ se lạnh mà thôi. Thành phố có vẻ sôi động hơn, nhưng vẫn còn đó cái cô đơn như tạc vào núi. Nhưng chỉ cần đi qua biển hồ, ra khỏi thành phố một chút, giữa lưng chừng núi là hoa cà phê trắng rợp lưng núi mênh mang, hoang dại, đẹp tới se lòng. Và mình cũng đã tận hưởng những buổi chiều dạo bộ thành phố quanh mấy con dốc, ly cà phê đắng và cái khí trời se lạnh ở Pleiku. Ở Pleiku, cà phê không chỉ là cuộc trò chuyện, mà đó là những người uống cà phê. Một người bạn nói rằng ở phố núi mà ngồi cà phê vào những mùa mưa răng thì không có nỗi buồn nào hơn thế. Mình thì rất sợ phải ngồi cà phê với một người lạ và mắt nhìn theo những hướng khác nhau, với những nỗi niềm thế thái theo những nhịp riêng chẳng giống nhau. Có lần mình đã phá lên cười trong một không gian rất lạ, rất đẹp, nhưng đó chỉ đơn giản là một hành trình ngẫu nhiên. Bên làn khói nhẹ bay ngào ngạt và ly cà phê đậm đà, bên tiếng guitar gỗ, bên những đống lửa bập bùng, dường như sự mất mát rồi sẽ đi vào trong đời của chúng ta như những vết cào sâu. Nó có thể ngừng rách nát và đau. Nó có thể là những phút lặng im không thể nói, không thể chia sớt, không thể cào cấu. Có quá nhiều điều không thể cưỡng nổi cho những mất mát đớn đau. Đôi khi nó tựa những vết thương đã lành sẹo, như một sự mất trí nhớ về nỗi đau và những xúc cảm dữ dội. Như khi mình ngồi lặng im nhìn những vạt dã quỳ trên núi, nhìn những giọt cà phê đen nhức thong thả rơi, nhìn mưa bay qua cửa sổ và loay hoay trước một buổi chiều sương mù vỡ vụn. Có phải tại các dòng sông chảy ngược, tại tóc em ướt và mắt em ướt, tại những vạt dã quỳ đong đưa trong gió như những lời thì thầm về những điều tuyệt đẹp đã không còn ở lại, như thời gian trôi chảy không ngừng, cuốn theo những niềm vui bé mọn, khi những ấm áp bỗng trở lên lạnh lẽo, và đôi khi mình phải bước chậm, thật chậm, như những buổi chiều ở xứ sở này, với thông reo và dã quỳ vàng rực rỡ phía chân trời. Còn chút gì để nhớ, để quên.